nè pizza hamburger tăng vách tiếng Anh nhá. Ôi anh mua cái mình ơi đây đặng chùa cái tên nào mình thích xem cảm ơn mày cô đặt lại tình mày cô ta hay đi đến cho nó hỏi hỏi cao đâu đi bán rồi đó nó mong đi ngon bay đây rồi anh em mình vô mong chăm chỉ vật tiếp trong mình phải nhưng mà đến nó này anh sẽ làm ra hết rồi đây cái đến bay bao nhiêu thay gặp vô tay ăn mà nè, có đấy, nhom vô tay ăn là vậy, nhom ăn tay của về, hút khai chân như con này. Kapan tahu mau tu cinaman? đầy đo Nông phùng nông chảy nông phùng đông chơi
ตะดอนมองไปจะซีออกมาตายcho nên chụp chạy lôi đây 10 ngàn kìa tự nói chẳng cảnh đây nè, tình đó hả? Buôn đây bom.
ยังทมๆหมดแล้วน้อง ย่อยดึงจังruột chộp để cả Ha ha.